thử nghĩ coi, 2.000 đứa trẻ bụi đời trong cái thời buổi loạn ly đó. Nếu mà nó không có một cái bám víu vào tình thương, vào những người khác, thì sẽ là ít ra cũng vài trăm đứa, và đó là tệ nạn xã hội, rất là nguy hiểm, rất hại người khác. Nhưng mà tôi thấy là đa phần là những cái anh em mà trong hội ít có nghe cái vụ mà thành một cái tệ nạn mà gây rối xã hội, hoặc là ít trở thành gọi là ác nhân. Con người mà bỏ cả cái tuổi trẻ, ai cũng có gia đình, ai cũng có cái đam mê, ai cũng có cái tương lai, và ai cũng có cái hoài bão để mà cuộc sống cho mình và cho gia đình mình. Nếu mà ông ta chẳng lo cho mấy thằng đem nhang ngoài đường phố, ai lại đi dơ vô mấy những đứa trẻ là phải lo cho nó miếng ăn, rồi lo cho nó từng chút, rồi phải đi thằng này chưa tắm, thằng kia mặc quần áo rách, đó là phải vậy. Mình không hiểu được, nhưng mà chính là chỉ có con người như vậy nó mới tốt ra. Chúng tôi gặp nhau ở Sài Gòn vào năm 1968. Anh ấy là một người có tư tưởng chống chiến tranh, nhưng thay vì tham gia các phong trào biểu tình phản chiến ở Mỹ, anh đã đến Việt Nam. Việc đầu tiên mà Nick bắt tay vào làm sau khi đến Sài Gòn là giúp những đứa trẻ mồ côi, không nhà cửa, sống lang thang trên các hè phố, có được mái ấm và ít nhất có một bữa ăn trong một ngày, bằng cách thành lập một cơ sở tình thương ở đường Phạm Ngũ Lão, Sài Gòn. Và cứ như thế, anh ta liên tục gắn bó với công việc từ thiện đầy ý nghĩa này trong suốt hàng chục năm. Dick Hughes là một diễn viên, là một nhà hoạt động xã hội. Hiện ông đang sinh sống tại thành phố New York. Trong suốt 8 năm, ông đã nuôi dưỡng và chăm sóc gần 2.500 đứa trẻ lang thang cơ nhỡ tại Sài Gòn. Và ông cũng là một trong số những người Mỹ cuối cùng rời khỏi Việt Nam sau giải phóng. Từ năm 1968, ban đầu chăm sóc vài đứa trẻ ngoài hè phố, sau đó nhân rộng lên được 6 ngôi nhà tình thương ở Sài Gòn và 2 ở Đà Nẵng. Được nói đến trên các cơ quan truyền thông lớn tại Mỹ như Life, Time, Newsweek, The New York Times, cũng như trên những đài truyền hình Mỹ như CBS, NBC, ABC, với các chương trình như The Today Show, It Is Your Life, v.v. Cuộc chiến tranh Việt Nam ác liệt và số phận cay đắng của những trẻ thơ không gia đình đã khiến ông tình nguyện từ bỏ đi tất cả để rẽ bước trên con đường của định mệnh. Mà ở đó, sự nổi tiếng không gắn liền với tiền tài hay danh vọng. Chỉ có tình yêu thương đong đầy là sống mãi với những đứa trẻ bụi đời Việt Nam, được ông cưu mang, sống sót và trở thành người tử tế sau những năm tháng nghiệt ngã của chiến tranh. Trở về Mỹ, ông vẫn không nguôi khi nhớ về những đứa trẻ năm xưa, day dứt và ám ảnh về những đứa trẻ, những nạn nhân sau chiến tranh. Thông qua tổ chức Luz Common mà ông là người sáng lập, cùng với những người bạn là luật sư, những nhà hoạt động xã hội, ông đã giúp đỡ cho các nạn nhân da cam lớn lên sau chiến tranh. Phần lớn mọi người thường nghĩ câu chuyện da cam là những câu chuyện xảy ra thời kỳ chiến tranh. Nhưng mọi người không nhận ra là những sản phẩm phụ của chất độc da cam là nằm trong đất, nước, các sản phẩm như rau củ quả, động thực vật. Hơn nửa thế kỷ sau chiến tranh, chất độc da cam còn thấm sâu vào trong gen của con người. Hơn 50 năm trước, năm 1967, Mỹ đã phun 5,1 triệu gallon thuốc diệt trùng với chất dioxin độc hại trải suốt chiều dài các miền quê Việt Nam. Một kỷ lục cho một chiến dịch kéo dài cả một thập kỷ. Agent Orange tuy chỉ là một chất trong nhiều loại thuốc khai quang, nhưng đó lại là chất với tầm độc hại nhất. Họ đã quyết định lựa chọn dioxin. Và buồn thay, các lính Mỹ lại trở thành những nạn nhân đầu tiên ngoài ý muốn khi chính họ tự tắm gội với nước chứa trong các thùng 55 gallon đã chứa chất độc hại này. Trong những năm qua, có một số người Việt Nam và người Mỹ
đã gửi đơn thư kiện lên tòa án Mỹ và yêu cầu bồi thường về chất độc dioxin. Cho đến nay, chưa trường hợp nào được xét xử, ngoại trừ một vụ hòa giải ngoài thỏa đáng 180 triệu đô la Mỹ cho 50.000 cựu chiến binh Mỹ vào khoảng những năm 1980. Chính phủ Mỹ đã thừa nhận trách nhiệm của mình đối với cựu chiến binh Mỹ. Vào năm 2011, Bộ trưởng Bộ Cựu chiến binh ông Eric Shinsensky cho ra lệnh bổ sung 3 loại bệnh vào danh sách những bệnh tật gây ra bởi chất độc dioxin. Dựa theo quyết định này, Quốc hội Mỹ đã phê duyệt thêm một khoản ngân sách là 13,3 tỷ đô la Mỹ vào công cuộc cứu trợ riêng cho các cựu chiến binh Mỹ bị nhiễm dioxin. Từ năm 2003, Dick Hughes cũng đã thành lập một văn phòng tại New York để phổ biến thông tin và giáo dục cộng đồng về hậu quả chất độc da cam, đồng thời đấu tranh thúc giục Quốc hội Mỹ chi tiền cho các hoạt động hỗ trợ các nạn nhân da cam ở Việt Nam, những cựu binh Mỹ nhiễm dioxin, cũng như các dự án làm sạch những khu vực nhiễm dioxin. Công việc của Dick không phải kết thúc với những đứa trẻ bụi đời sau khi chiến tranh Việt Nam kết thúc, mà còn tiếp tục với các nạn nhân da cam. Ông đã dành phần lớn cuộc đời của mình cho các nạn nhân da cam sau chiến tranh. Ông cùng với những người bạn là luật sư, những người tham gia vào cuộc chiến pháp lý, bảo vệ các nạn nhân da cam Việt Nam. Các nỗ lực ấy là kết quả về quyền lợi, về vật chất, về tinh thần cho các nạn nhân da cam Việt Nam. Theo thống kê của Hội Chữ Thập Đỏ Quốc tế, thì có khoảng 3 triệu người Việt Nam bị ảnh hưởng bởi chất độc da cam. Thời điểm đó, một phụ tá trong Thượng nghị viện Mỹ đã xoay sở được 12 triệu đô la để viện trợ cho người Việt Nam nhiễm chất độc dioxin tại Việt Nam. Đối với bản thân tôi thì mình nuôi một đứa trẻ bình thường là thấy đã khó rồi. Mà đây là mình nuôi một đứa trẻ là khuyết tật. Trẻ không biết gì về nhận thức cũng như là về vận động. Trẻ đi lại nó khó khăn và về cái trí thức, về cái tâm thức của các trẻ thì trẻ cũng không biết gì, vì vậy rất là khó khăn trong cái việc mà áp dụng đến cái việc học của cháu. Thì ở trung tâm thì chúng tôi có một cái cô phải đi học những cái khóa học về công tác xã hội cũng như là về kỹ năng. Ngoài những cái việc mà ông kêu gọi về kinh phí cũng như là ông kêu gọi thì cái sự chia sẻ của ông về cái tinh thần cho các em ở đây. Ông là một người cao cả, ông có một trái tim, tôi phải không biết dùng cái từ nào để gọi tả được cái trái tim và cũng như cái hình ảnh của ông, cái tình cảm, cái tình yêu thương của ông mà dành cho cái con người mà yếu thế xã hội. Như bản thân tôi là một nạn nhân của chất độc da cam. Có một đề nghị thật thích đáng được đưa ra để cứu trợ người dân Việt Nam là nạn nhân của chất độc dioxin. Với việc tài trợ 35 triệu đô la Mỹ mỗi năm trong vòng 10 năm, với số tiền được coi là bụi thập phân như một phụ tá Quốc hội Mỹ đã có lần thốt lên. Con số tài trợ này sẽ giúp cung cấp khung xương giả, xe lăn, phẫu thuật chỉnh hình, trị liệu ngôn ngữ và phục hồi hỗ trợ, những dịch vụ căn bản về ăn uống, vệ sinh và tạo ra một hệ thống quản lý bệnh nhân, huấn luyện viên y tế và phụ cấp cho các gia đình khi phải chăm sóc nạn nhân da cam. Tôi muốn kể với các bạn sinh viên là qua các em, tôi muốn tạo một nhóm để hỗ trợ và cùng với một nhóm hỗ trợ từ bên Mỹ, có thể giúp đỡ về mặt tài chính cho các nạn nhân chất độc da cam. Câu chuyện của các em bụi đời là của ngày hôm qua, và hôm nay tôi muốn tiếp tục với các nạn nhân da cam. Tôi hy vọng là những cái poster này sẽ gây sự chú ý của mọi người. Từ đó câu chuyện của những nạn nhân da cam được chuyển đến thông qua các sinh viên và nhiều người khác. Chia sẻ để hiểu biết, để đem đến nhận thức rõ hơn về những con người, những nạn nhân của chiến tranh, đặc biệt là những nạn nhân của chất độc da cam. Ông tự tay cắt dán, chọn từng bức ảnh, từng câu chuyện của các nạn nhân da cam để chia sẻ với các sinh viên về sự cố gắng và ngoan cường của mỗi nạn nhân da cam trong cuộc sống hiện tại. Điều mong muốn lớn nhất của ông
là không những nhằm vào sự hỗ trợ chung của tất cả mọi người, mà còn tác động đến một số nhóm hỗ trợ tư nhân ở Việt Nam hoặc ở Mỹ, cùng trở thành những người bạn của những nạn nhân da cam Việt Nam. Câu chuyện về chất độc da cam không phải là câu chuyện của quá khứ, mà là câu chuyện của hiện tại và tương lai. Một cuộc sống độc lập tự quyết định vận mệnh của mình bằng ý chí và nghị lực. Điều tôi muốn nói với các bạn rằng đây chỉ là hai con người, hai nạn nhân trong số hàng triệu người Việt Nam bị nhiễm chất độc da cam tại Việt Nam, anh Nguyễn Ngọc Phương và cô Trần Thị Hoan. Đây là hình ảnh của Trần Thị Hoan, một cô gái được sinh ra trong một gia đình có 6 anh chị em, ở vùng đất núi rừng đầy nắng và gió Đức Linh của tỉnh Bình Thuận. Nhưng số phận đã khiến cho cô có một hình hài không trọn vẹn bởi di chứng chất độc hóa học trong chiến tranh. Vượt lên tất cả nghịch cảnh của số phận, cô gái ấy đã có một hành trình vươn lên trong cuộc sống với đầy nghị lực và khát khao. Cuộc sống hàng ngày mà họ phải đối mặt, từ khuyết tật của bản thân đến khó khăn trong việc xoay sở với những vận động thường nhật. Khi chúng ta nhìn lại toàn bộ cuộc đời đầy đau khổ của những nạn nhân chất độc da cam, khi chúng ta nhìn thấy những gì họ phải chịu đựng, chúng ta nhìn thấy sự cách biệt của họ, chúng ta phải đặt câu hỏi rằng làm sao những con người đó có thể phù hợp với một đất nước Việt Nam hiện đại. Tất cả mọi người đều vui mừng vì sự phát triển và tiến bộ của Việt Nam. Và ai cũng muốn người Việt Nam sẽ có một cuộc sống tốt đẹp sau khi cuộc chiến tranh tồi tệ đã kết thúc. Nhưng chúng ta vẫn phải đặt câu hỏi này với người Mỹ, người Việt Nam cũng như mọi người trên thế giới rằng chúng ta sẽ làm gì cho những nạn nhân chất độc da cam, những người đã bị bỏ lại phía sau và không được chú ý tới. Và cứ như thế, ông lặng lẽ với công việc của mình trong suốt nhiều năm góp công sức cho các nạn nhân da cam tại Việt Nam. Với những đứa trẻ ngây thơ, vô tội kia, những ánh mắt nụ cười của các em luôn như là những câu hỏi, những khoảng lặng đến nao lòng. Thay cho lời kết, chúng tôi mượn lời một thượng nghị sĩ Mỹ, ông Sheldon Whitehouse, một người bạn của Dick Hughes, đã từng chia sẻ. Chúng tôi đã bắt đầu với những vai trò không giống nhau, nhưng bây giờ chúng tôi có cùng một mục đích. Dù là những người Mỹ đến Việt Nam với bất cứ tư cách nào trong thời chiến, thì giờ đây đều chung sức trong một trọng trách là để giải quyết hàn gắn những vết thương cuối cùng mà chúng tôi đã gây ra ở Việt Nam.